Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Quyền Linh nồng nhiệt chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện. Được phát sóng vào lúc 20 giờ 20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Thưa quý vị, ngày hôm nay tiếp tục Quyền Linh cùng quý vị sẽ đồng hành và chia sẻ với ba hoàn cảnh khác nhau để xem họ khó khăn thế nào, chúng ta cùng chia sẻ với họ. Và thưa quý vị, trên màn hình hiện nay đang hiện lên số tài khoản và số điện thoại của cả ba gia đình. Quý vị có thể chia sẻ bất kỳ một cái tin nhắn nào đó động viên tinh thần hoặc chia sẻ bất kỳ điều gì quý vị muốn quý vị nhé. Còn bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ hai khách mời ngày hôm nay, đó chính là Võ Minh Lâm và MC Mai Anh. Chào em. Dạ. Chào Võ Minh Lâm. Rất vui được gặp đồng nghiệp của tôi trong chương trình ngày hôm nay. Dạ chào anh ạ. Có khi nào hồi dẫn trình xong mai anh đứng thế chỗ Quyền Linh là người tham gia chơi được không? Em có đeo cái khăn giống anh này, em chuẩn bị luôn á. Chào mừng mọi người đã đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Wow. Hôm nay Mai Anh đến đây, bạn cảm nhận như thế nào về chương trình? Dạ thực ra là chương trình Mái ấm gia đình Việt là một chương trình mà em cũng theo dõi khá là thường xuyên, cũng rất là thích. Và ngày hôm nay cảm thấy mình rất là may mắn khi mà được đến đây góp một chút sức nhỏ của mình để có thể hỗ trợ cho các bạn nhỏ có hoàn cảnh khó khăn. Rồi hôm nay chúng ta sẽ dùng hết sức lực của mình để Dạ. hỗ trợ cho các bạn nhỏ ha. Dạ. Võ Minh Lâm chắc cũng vậy, mà tôi thấy Võ Minh Lâm là năng lượng dữ lắm. Chương trình nào cũng chơi cũng quyết liệt luôn vậy đó. Dạ, thật sự mà nói thì cái thể lực của em thì không có bằng anh Quyền Linh đâu. Nhưng mà em sẽ cố gắng hết sức mình để làm sao mang về những cái phần thưởng lớn nhất có thể dành tặng cho các bé. Và mong rằng các gia đình của chúng ta sẽ vượt qua giai đoạn khó khăn này một cách tích cực và có niềm tin hơn trong cuộc sống. Cảm ơn em đã khen thể lực của anh. Dạ. Thật ra giờ anh cũng đuối lắm rồi. Không bằng em đâu. Bây giờ chúng ta tạm nghỉ giải lao, hướng về màn hình xem từng hoàn cảnh của mỗi gia đình xem như thế nào, rồi từ đó chúng ta sẽ cùng đồng hành chia sẻ nha. Dạ. Mời quý vị và các bạn đến với gia đình đầu tiên. Con tên là Nguyễn Thế Bảo, con học lớp 6-3 trường trung học cơ sở Tập Ngãi. Hiện con đang sống với ông ngoại bà ngoại từ hồi ba con mất. Lúc mà cha con mất là năm con còn 4 tuổi. Mà khi mà con biết tin cha con mất là lúc đó là con 7 tuổi. Là lúc đầu là ba con mất thì cậu dưỡng với con cũng chở con tới đó. Mới đầu con thấy cha con nằm trên giường thì con cứ tưởng là cha con nằm ngủ. Cha nó mất nó còn nhỏ vậy tội nghiệp quá, rồi mẹ nó đi giúp việc nhà cho người ta, mà miễn mà người ta không mướn nữa thì người ta cho nó nghỉ thì thất nghiệp. Cứ vậy suốt vậy đó, bởi vì nó không được mẫn, thành ra người ta cũng không thích. Rồi tiền bạc ăn uống này kia nọ đâu có đủ, rồi đem con đi làm sao nuôi con. Thế bảo nó đi học 6 giờ sáng này nó đi rồi trưa 11 giờ về, rồi ăn cơm rồi 1 giờ rưỡi đi học nữa. Nó cũng phụ vô cô bắt lên đó, rồi đổ nước bắt lên đó. Bảo tự lên, Bảo còn giúp cho bà rửa chén, quét nhà, dọn dẹp đồ. Bảo nói giờ bà ngoại làm sao, con đấm bóp cho bà ngoại. Ông ngoại làm sao, để con đấm bóp cho ông ngoại. Tới lớn là con mới hỏi mẹ con là mẹ ơi, cha lâu rồi không về với mình. Mẹ mới nói với con là cha con mất rồi. Lúc đó là con kiểu như là đánh mất đi một thứ gì trong cuộc sống con gì, kiểu như không muốn nói được gì hết trơn. Con cứ im lặng vậy. Con hỏi mẹ con tiếp là rồi sao cha mất vậy mẹ? Mẹ mới nói là cha bị tai nạn giao thông. Lúc mà con ở bên cạnh cha thì cha khá là dịu dàng với con, không có la mắng con hay gì hết trơn. Ông bà ngoại hồi lúc chưa bệnh thì còn nuôi cháu được, bây giờ bệnh quá rồi hết tiền nuôi cháu rồi, cậu cho chút gì cho chút vậy đó. Nhớ tới cháu là tôi tội nghiệp, không có cha nó khổ, sống với ông bà chứ đâu bằng cha mẹ. Mất tình thương của cha rồi mẹ tôi, ban đêm tôi ngủ thì tôi nguy tôi khóc hoài. Tôi ông già yếu rồi mất không biết nói với ai. Thì lâu lâu ông cháu ngồi cũng tâm sự, nói không tiền không bạc, nghỉ học ra Bảo ơi. Nói
thôi con cũng gắng ở ngoài. Nó nói cho tiền, có tiền nó đi học, không có cũng được nữa. Nó nói vậy đó. Thì ước nó là sao mà cháu nó có tiền nó ăn học nữa, đỡ cái thân nữa. Chứ giờ ông với bà bệnh đau hoài chứ đâu có tiền, có bạc gì đâu mà để lo cho cháu. Ông ngoại, bà ngoại ơi, con hứa với ông bà ngoại là sau này con sẽ cố học thật giỏi để trở thành một giáo viên tốt, để kiếm tiền nuôi ông ngoại bà ngoại. Ông ngoại bà ngoại cứ giữ gìn sức khỏe nhé, để sống với con lâu dài. Con yêu ông bà ngoại nhiều lắm. Chào cả nhà, chào con. Chào ngoại bà ngoại. Gia đình mình được mấy người con hả chú? 5 đứa. Mẹ của Bảo là thứ mấy? Thứ 3. Rồi mẹ Bảo làm ở đâu mà lâu lâu mới về một lần? Nó đều bằng mướn ở trên thành phố nè. À, Giúp nhà cho anh ta đâu á. giúp việc nhà. Bao lâu mới về một lần? Thì thỉnh thoảng cũng lâu lâu mới về một lần. Nó bằng coi như bấp bênh lắm. Bấp bênh lắm hả? Vậy. Rồi tiền đóng học phí cho Bảo là ai đóng? Cậu gì cho, rồi bà ngoại phụ nữa. Ăn học gì cũng cậu gì với bà ngoại phụ, chứ một mình bà ngoại giờ bệnh quá đâu có làm gì có tiền chú. Có bao giờ mình trong nhà mình nó khó quá, không có gì để trang trải không? Không có tiền con nó cũng không có cho gì hết không? Thì ráng chịu chứ sao giờ chú, nằm khóc buồn chú. Con nghèo quá rồi mình cũng nghèo biết làm sao. Nhín nhúc cho cháu, mình nằm đó chịu. Bữa thuốc rồi dụ như ngày 2 cử thì mình uống cử thôi. Còn cử thì để lo cho cháu, nhiều khi buồn lắm chú ơi. Trời đất ơi, ngưng cử thuốc để lấy tiền lo cho cháu luôn đó hả? Bảo thấy bà ngoại nói vậy con thấy sao? Dạ con thấy cũng tội cho ông bà ngoại con lắm. Dạ nhiều khi nghĩ cũng buồn trong lòng mà không dám nói ra, con phải giấu trong lòng con. Nhiều khi con khóc mà con phải trốn cái trong phòng, đóng cửa lại rồi con khóc. Con sợ nếu như mà cho ông bà ngoại con biết con khóc thì làm cho ông bà ngoại con càng đau lòng thêm. Đúng rồi. Con ước mơ sau này con sẽ làm gì để giúp ông bà rồi mẹ con nữa nè? Dạ con có một ước mơ là sau này con sẽ trở thành một giáo viên. Giáo viên hả? Dạ. Đó, mấy anh thấy sao? Thật ra nãy giờ em đứng ở đây em có rất là nhiều điều muốn chia sẻ với Bảo, với ông bà ngoại. Cho phép con được đứng gần em Bảo một chút. Bảo ơi, nãy giờ thì chú Quyền Linh cũng đã hỏi con rất là nhiều rồi, nhưng mà cho chị Mai Anh hỏi thêm một câu nữa thôi là trong cuộc sống như vậy có bao giờ con cảm thấy khó khăn quá và con muốn nghỉ học, con muốn bỏ học không? Dạ có nhiều lần con cũng muốn nghỉ học để ở nhà nuôi ông bà ngoại. Nhưng mà con nghĩ lại là nếu như mà nghỉ học thì còn quá sớm cho kiến thức của mình. Nên con nghĩ là con phải đi học thêm một vài năm nữa. Càng học càng cao càng tốt. Vì Bảo biết sao không? Chỉ có cái học mới có thể vượt khó được thôi. Và chắc chắn là khi con học giỏi thì con có được cái nghề, con sẽ lo lại được cho ông bà ngoại. Và Bảo thấy không, ở đây có rất là nhiều các cô chú, các anh chị lúc nào cũng sẽ bên cạnh Bảo cùng với ông bà ngoại. Dạ, cảm ơn cô. Đó là hoàn cảnh gia đình thứ nhất. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh thứ hai. Tôi tên là Lê Thái Uyên, học lớp 6A4, trường trung học cơ sở Long Thuận. Hiện tại con đang sống với ông ngoại bà ngoại. Ông ngoại của con 84 tuổi, bà ngoại con 79 tuổi. Tôi làm vuông, có công dữ đó. Năm được 2 vụ. Một vụ lợi khoảng 1 triệu 2 triệu 3. Bà ngoại của con ở nhà để nấu cơm. Tại chân bà ngoại con bị đau, đi lại khó khăn cho nên mới ở nhà. Bé Vy bị ba nó mắc thì nó được 8 tháng. Còn mẹ nó mắc thì nó được 3 tuổi rồi. Cái đứa con mà nó hiếu thảo với mình rồi nó mất đi rồi thì có lúc buồn nhớ lại cuộc tuổi. Lúc đó tôi thấy cũng trong lòng cũng thấy cũng buồn. Tại vì thấy cháu mình nó cô độc mình. Con tưởng tượng ba con là một người con hiếu thảo, yêu thương con cái. Con nghe ngoại nói là ba con bị bệnh gan mất, mẹ con cũng bị bệnh gan mất theo.
mẹ con mất rồi. Hình ảnh duy nhất lưu lại trong đầu con là chiếc áo mẹ tặng cho con. Con lúc nào đi ngủ cũng đem theo nó. Tôi giờ nói vụ thương cháu rồi tả không biết bao nhiêu cho đủ hết. Có khi nằm dơ nước mắt hoài. Con cảm thấy thương ngoại mà vì ông ngoại ra nắng cực khổ để kiếm tiền nuôi cho con ăn học. Tại vì bà ngoại nấu cho con những món ăn ngon để con ăn. Nó học cái gì cũng năm nào cũng lãnh thưởng. Cháu mình lo học mình mừng lắm. Cũng nói cháu dáng học nha con. Con sợ một ngày con sẽ không được đi học nữa. Tại về nhà nghèo, không có tiền. Con mong muốn hiện tại là con sẽ tiếp tục được đi học, với lại nhà con sẽ được xây lại là nó xây dột. Con sợ sập nhà, con sợ không có nhà để ở. Mong hiện tại là tôi thấy có tiền có bạc đặng lo cho cháu tôi gì đó. Sợ lỡ mình có gì không ai lo cho cháu mình. Học mới có tương lai, học mới có tiền lo cho bản thân mình và gia đình. Cho nên là con sẽ cố gắng học tập thật là giỏi. Trời ơi, mới nhiêu đây à, mất cả cha lẫn mẹ luôn vậy đó. Ai à, nào ôm con mấy anh cái đi con. Đó Bảo thấy không, mình vẫn còn mẹ, còn bạn Uyên á mất cả cha lẫn mẹ luôn. Ông ơi, giờ sức khỏe vậy, mỗi một vụ làm có 1 triệu mấy à, năm làm 2 vụ hả? Rồi sao đủ trang trải? Thì cũng có như gói ghém rồi lực hồi có sinh con thêm. Dạ. Chứ làm sao sống nổi. Dạ. Sao đủ được. Bây giờ có lúc nào mà ấy quá sinh con. Mà giờ con ở xa xa không có 2 đứa gần, còn ở đứa ngoài Đắk Lắk, thành phố này không. Phải thương mấy Quyên nhiều gấp đôi nữa. Con ơi. Dạ. Mỗi lần mà con nhớ ba mẹ thì con có biết một cái kỷ niệm nào đó với ba mẹ không con? Dạ có cái áo mà mẹ tặng cho con. Cái áo mẹ tặng cho con đó hả? À nãy con xếp qua xếp lại đó hả? Có cái áo đó thôi. Con lấy áo ra đỡ nhớ mẹ hả? Dạ. Còn ba thì sao con? Ba không có kỷ niệm nào hết. Không có kỷ niệm nào hết. Không biết ba luôn. Cuộc đời nhiều khi mình không biết nói sao nữa. Anh Lâm muốn nói gì với con nè? Quyên ơi, cho chú hỏi nè, nếu như bây giờ á con có một điều ước thì con sẽ ước gì? Con ước con có thể tiếp tục được học để kiếm tiền nuôi bản thân và gia đình. Bây giờ á chú không có hứa trước điều gì với con hết, nhưng mà chú sẽ giữ liên lạc với gia đình con nè, với con ha. Rồi á trước mắt á là mỗi tháng đi học hay là gì đó thì chú sẽ lo cho con cái phần đó. Dạ, cảm ơn để chú. con yên tâm đi học và san sẻ một phần khó khăn với ông bà ngoại của con được không? Dạ, cảm ơn chú. Lát nữa chú sẽ có một món quà đặc biệt mà phải chờ sau khi ba gia đình họp lại thì chú mới tặng, chú mới bật mí cho con biết được không? Dạ được. Rồi bây giờ á, cái việc của con là hôm nay mình đến với chương trình, mình sẽ được mọi người mang đến niềm vui cho mình. Thành ra lát nữa là sẽ mạnh mẽ lên, lạc quan lên để mình chơi những trò chơi để vượt qua những thử thách nha con. Dạ. Rồi, cố lên nha. Cố lên nha con. Tuyệt vời đó. Bây giờ là con không phải sợ nghỉ học nữa rồi ha. Chú Minh Lâm
cưới con rồi đó cũng yên tâm rồi con ha. Dạ. Không có lo vụ tiền học hành nữa. Chú Quy Linh nghĩ rằng là mọi người cũng đang xem con á, hàng chục triệu khán giả đang theo dõi chương trình truyền hình đó, chắc chắn là mọi người cũng sẽ đồng hành chia sẻ với con. Nếu khó quá gì đó thì cứ liên lạc với chương trình chú Quyền Linh, chú Võ Minh Lâm này kia con ha. Dạ. Nhất quyết là không nghỉ học, đúng như là mơ ước của con nha. Dạ. Đó, thưa quý vị, số tài khoản và số điện thoại của gia đình đang chạy trên màn hình. Quý vị hãy theo dõi và chia sẻ một chút gì đó tình cảm của quý vị với gia đình của em Bảo, gia đình của em Uyên quý vị nha. Và xin thông báo đây là số tài khoản duy nhất và trang duy nhất có được nha quý vị. Thật ra thì bây giờ có nói gì đi nữa thì quý vị cũng thấy khó rồi. Nó khó mà nó ngặt, nó nghèo luôn nữa. Trước mắt là làm sao để bé Uyên có thể học. Cảm ơn Võ Minh Lâm vì điều đó. Sau đó là mình hướng tới một cái tương lai bằng cách một cái ngành nghề gì đó để có thể sau này tương lai của con mới tốt đẹp ha. Chứ mình bỏ học là mình mệt lắm nha con nha. Nhớ như lời con nói, không bao giờ bỏ học con nha. Dạ. Rồi mai mốt biết đâu con sẽ ngồi ở đây giống như các chị, các anh sinh viên đang ngồi đây nè. Rồi, thưa quý vị, đó là hoàn cảnh thứ hai. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị đến với hoàn cảnh thứ ba trong ngày hôm nay. Con tên là Phan Kim Tấn Minh, học lớp năm 2, trường tiểu học Hòa B. Hiện tại là con đang sống với bà ngoại, má hai với em nhỏ. Hồi mẹ nó mất thì nó mới có 1 tháng rưỡi à. Còn nó học lớp mầm non rồi ba nó mới mất. Chứ nó về nói gì cho ngoại nuôi nó đừng, nói gì ở ngoại gắn nuôi con được 2 tháng. Giao con cho một bãi con đi mần. Ôi, không ngờ nó về được có 1 tuần, sao nó bệnh gì cũng không biết nữa. Nó ăn cơm mà nó ngủ quên nữa, nó đi luôn à. Hồi đi bác sĩ nói nó bệnh gì độc quỷ gì đó. Mày nhớ tội nghiệp con. Con nói là mẹ con ở đâu rồi? Bà ngoại, bà với má hai nói là mẹ con mất rồi. Hồi mẹ nó mất thì bên nội nó có lại cho mua võng điện, rồi cho tiền, rồi mua sữa này kia nọ, là không có đến, không có lại. Rồi xong rồi mất luôn tới giờ. Rồi tới ba nó cũng đi luôn. Con cũng tò mò về ba mẹ mình. Hai con còn lấy ảnh mẹ con cho con biết mẹ con là người như thế nào. Con nhìn thấy ảnh của mẹ con thấy rất là xúc động, nhớ mẹ. Nếu có một điều ước, con sẽ gặp mẹ và ôm mẹ một lần. Hồi nãy mới đem hình ra cho coi, hình giấu không á. Bà đâu cho nó coi thấy hình đâu. Thấy hình đó nó tủi thân á. Bà còn không dám nhìn cái hình đó nữa đó. Nhìn thấy là tủi thân à. Nhớ cha ta có cha có mẹ, cha mình có tội nghiệp cho nó. Nhớ tới là khóc. Rồi đơn hai lúc không biết nó có buồn hay không mà nó về nhà nó nói mấy đứa nó cũng hay chọc ghẹo. Thì mình nói ta gán đi, học đi rồi gán phụ má hai đi. Hồi lúc trước thì có hứa nó gán phụ đi rồi má hai bán bày em hai mua cho chiếc xe đạp điện đi học. Hứa cho xong chứ không có mua. Sống ai cũng đi kiếm tiền cho con đi học. Con rất sợ mình ở già đi, má hai bị ốm. Không ai lo cho con đi học nữa. Thường ngày bác sĩ nói bị thương đau kinh tọa đó. Tôi cứ chừng nào đau quá thì đi khám bác sĩ, lấy thuốc uống vậy đó. Bà giờ rồi lưng bị đau. Bà thường hay nhấc lưng, con thường đấm lưng cho bà. Con chỉ mong bà sống thật lâu ở bên con. Có bữa mình bán không bị mất cái số á thì mình mua chừng nửa ký thịt với rau gì đó. Còn mà không mình ra giường mình bẻ rồi xong. Bữa nào mất cái số á thì mình xin mua đồ ăn thiếu. Mình lấy tiền đó mình bù lại với số mất, cái tiền mà lời ít oi đó mình bù lại mình trả góp cho đại lý. Rồi chừng mấy bữa sau, bữa mình góp 20-30 ngàn mà cộng lại chừng nào đủ thì mình đi trả tiền qua nhân ta. Trời ơi, tôi mong muốn cho nó học cho tới nơi tới chốn á. Chút nữa cho nhờ thân nó gắn như cháu được 20 tuổi, 20 mấy tuổi. Nó nhờ, tôi nó biết, nó hiểu á. Tới lớn nó biết hiểu, thân nó lớn là biết lo làm sao vậy đó. Dù cứ như thế nào tôi cũng phải cố gắng.
cố gắng lo cho bé, bù đắp tình cảm cho bé, tại vì bé thiếu thốn tình mẹ mà. Mình bù đắp lại cho nó, lo cho bé cố gắng học. Bà ơi, con yêu bà lắm. Con biết má hai đã nuôi con vất vả nhiều rồi. Nó sẽ luôn ngoan với bà với má hai, học hành chăm chỉ để lớn lên kiếm tiền nuôi bà ngoại với má hai. Chào chị. Chào con. Trời ơi, bữa nay nó làm sao đâu nhỉ. Mình xem hai gia đình trước đã khó rồi, tới gia đình thứ ba này lại càng khó hơn nữa. Hồi nãy chú nghe con nói là ước gì con ôm mẹ được lần, đúng không con? Dạ. Đây là gì hả? Dạ. Con ở nhà học giỏi không con? Dạ khá. Rồi ở nhà như vậy thì ngoài giờ trên lớp ra được thầy cô dạy, ở nhà con tự học hay là học với bạn hay là dì với bà dạy con? Dạ học một mình. Học một mình nữa? Dạ. Sao con không rủ bạn học chung? Không, bạn con không biết nhà con cho nên nó không tới. À, có lần nào con muốn dẫn bạn tới nhà mình chơi không? Dạ không. Sao vậy? Dạ tại nhà con nghèo quá. Ôi, chú nghĩ khi mà bạn quý mình, bạn thích chơi với mình, thì dù cho nhà mình có nghèo hay không nghèo như chăng nữa thì bạn vẫn quý mình mà, đúng không con? Dạ. Và ước mơ của con hiện tại là lớn lên con muốn trở thành người như thế nào? Dạ lớn lên con sẽ trở thành người một thợ sửa xe. Thật ra thì nghề sửa xe cũng là một nghề kiếm ra tiền, hái ra tiền đó. Dạ đúng rồi. Nếu như bây giờ con sửa xe mô tô, xe ô tô nhiều khi là con giàu luôn á con. Nói chung là con đam mê cái gì thì con cứ theo đuổi cái đó con à. Chỉ có đam mê chúng ta mới gọi là thành công thôi. Còn mình theo cái nghề mà không có đam mê á thì cũng khó thành công lắm. Má hai có mấy đứa con? Có một đứa à. Đứa rồi ông xã làm gì? Ông xã đi làm ở trên này luôn à. À, rồi ở nhà còn nuôi bà ngoại nữa. Giờ với cháu ở nhà uống sữa rồi mỗi ngày á. À, cháu còn nhỏ hả? Dạ 2 tuổi mấy. Rồi 2 tuổi với mấy? nó đi học mỗi ngày. Giờ lo cho ông Minh nữa. Dạ. Tức là giờ phải lo cho 4 người trong gia đình. Dạ. Đủ không? Thì đại lý cho vé số nhiều chút thì bữa đó đỡ một chút. Một bữa nào mà lỡ mất vé số thì mua đồ ăn thiếu. Ủa có mất nữa hả? Dạ. Sao mất? Có đôi lúc người ta lấy vé số trúng á, vé số giả đó, lại người ta đổi. Rồi mình không biết, cái mình đổi thì mình thiếu nợ đại lý. Ô trời ơi, ai mà ác dữ vậy trời. Ôi, thật ra thì thấy ba đứa nhỏ, đứa nào cũng đáng thương, đáng yêu cả. Dạ. Đúng ra tuổi này phải được nâng niu, chiều chuộng, phải được học hành, phải được ba mẹ lo lắng. Nhưng các em không may lại sinh ra một cái nơi không đủ tất cả mọi điều kiện đó. Đó, các bạn học sinh thấy không? Các em nhỏ không đủ điều kiện nhưng ước mơ các em vẫn phải học, vẫn muốn học. Còn các bạn sinh viên, chúng ta phải phấn đấu lên, bởi vì chúng ta vẫn còn rất nhiều điều kiện. Và tôi biết rằng đâu đó vẫn có rất nhiều bạn sinh viên ngồi đây cũng có hoàn cảnh rất là khó khăn, cố gắng ra trường làm việc và thành công để có thể sau này mình hỗ trợ lại, chia sẻ lại với ông bà cha mẹ. Ngày hôm nay cũng thế thưa quý vị. Thật là một ngày đáng buồn khi mình nhìn những hoàn cảnh như thế. Nhưng không sao, nỗi buồn nó cũng sẽ trôi qua. Chúng ta không thể nào buồn mãi được. Trong cuộc sống mà phải vui lên, phải vận động lên, phải năng động lên, phải có nhiều năng lượng tích cực hơn nữa thì chúng ta mới vượt qua những cái khó khăn đó. Bây giờ thì qua một chút giao lưu như vậy thôi. Bây giờ tất cả chúng ta hãy cười lên nào. Đó, đẹp trai quá mà. Đẹp trai. Con phải cười nhiều hơn, bởi vì con cười rất là đẹp, con biết không? Thưa quý vị, số tài khoản vẫn đang chạy trên màn hình của cả ba gia đình, em Bảo, em Minh và em Uyên. Quý vị có thể chia sẻ bất kỳ một cái tình cảm nào mà quý vị có thể chia sẻ được quý vị nhé. Dù một tin nhắn động viên cũng được nữa. Hãy chia sẻ chương trình để cho nhiều người biết, để có thể ủng hộ và động viên những cái nhân vật trong chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho Võ Minh Lâm và Mai Anh.
Thưa quý vị, trước khi chúng ta đến với thử thách dành cho 3 gia đình thì khách mời phải trải qua thử thách. Thử thách này nếu các bạn chiến thắng, các bạn sẽ giành được quyền ưu tiên dành cho cả 3 gia đình. Nếu như không có quyền ưu tiên này thì cả 3 gia đình khó có vượt qua thử thách chúng tôi lắm. Nhiệm vụ như sau. Đây là dĩa bánh hỏi mẫu. Đó. Có nước mắm không anh? Không có nước mắm. Có nước mắm là chuyện bình thường. Ăn bánh hỏi mà không có nước mắm nó mới đẳng cấp. Đó. Bây giờ nè, nhiệm vụ các bạn là làm sao làm đúng hình mẫu này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Số 7 nó không có đẹp, phải không? Là mỗi cái là phải đúng y chang vậy đó. y chang vậy, 7 cuốn luôn. Sau khi làm 7 cái dĩa này rồi, mình ăn hết dĩa, nó còn 6. Ăn luôn hả? 6 nó mới có lọc. Em mới nói là có nước mắm không cho em miếng. Có nó mới nói lòng chi. giò gì nữa. Không có nó mới là thử thách chứ. Anh ơi, hay là mình tính luôn dĩa mẫu đi. Là mai anh ăn 1 dĩa, em ăn 1 dĩa. Mai anh ăn 1 dĩa, em ăn 1 dĩa. Hả? Sao? Đừng tự làm khó mình anh. Đừng làm khó mình. Nếu vậy tốt quá. Vậy thôi. Đó, em xin rút lại lời nói. xong không rút lại đúng không? Rút lại. Ơi, không có người chơi nào mà xin thêm cái phần khó cho. Là anh tự ăn 2 dĩa. Rồi, nhớ nha, 7 dĩa, ăn dĩa còn 6 dĩa. Rồi, chuẩn bị. Khoan, Nhưng mà áp lực á là chúng ta phải thực hiện trong vòng 1 phút 30 giây. Là ăn luôn hả anh? Đúng rồi. Ăn luôn hả anh? Ăn luôn đó, vừa xếp vừa ăn. Anh ơi, phải muốn làm gì nào làm. Cái gì ăn em khỏi xếp nha. Không, phải xếp xong mới ăn. Ủa? Khoan, cái này mình phải mở ra chứ. Thôi khỏi xếp cũng được, nhưng mà không được, phải có cuốn ra mới ăn chứ, lấy gì ăn. Cái dĩa này tôi làm bữa tuần trước. Ăn không? Ăn luôn. Ăn luôn hả? Khoan, em mở ra sẵn nha. Vì 3 gia đình ăn hết. Đúng rồi, vì 3 gia đình nha. Cố gắng hết. Nhìn đồng hồ nào. Dạ rồi, xong mấy? không. Trời ơi chúa mà. 1, 2, 3, bắt đầu. Trơn gian quá. Nhanh lên. Đó. Cuốn thật nhanh. 1 phút 30 giây. Áp lực lắm nha. Như vậy là 10 giây trôi qua rồi. Đó, nhanh lên. 20 giây. Tôi tính từng giây cho nó dễ. 30 giây. Đó, còn 1 phút nữa. Nhanh phải xếp đàng hoàng nha. Không phải muốn luyện đâu, luyện nha. 5 4 3 2 và 1. Đúng phút 30 giây. Nhai nuốt từ từ đi, tôi kiểm tra coi dĩa bánh hỏi này đẹp không? Đẹp. Đẹp hả? Rồi nghĩ xong nhìn đẹp. Chắc nhìn màu đó hả? Nhìn màu nó đẹp. Thôi thôi, ta dĩa ta gì cuốn về thôi, vậy cầm ăn luôn cho rồi. Con đừng có vui ba. Ba rất đẹp, anh đưa ra như vậy. Trời đất ơi, đẹp. Rất đẹp luôn. Như mẫu luôn. Nè, anh coi dĩa mẫu cái gì em có thấy nhau không? Giống nhau ghê luôn á. Giống thiệt luôn á. Mất nè. Được rồi, như vậy là những cố gắng nỗ lực cũng đã chinh phục được đồng hồ của Quyền Linh. 1 phút bao giây đúng thưa quý vị. Chúc mừng cho Mai Anh và Võ Minh Lâm. Bây giờ mình đã giành được quyền ưu tiên. Mình mở ra xem cái gì đây. Được giảm 10 quả bóng. Chúc mừng. Như vậy là thử thách của 3 gia đình nó sẽ nhẹ nhàng hơn. Cảm ơn Võ Minh Lâm và Mai Anh. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho 3 gia đình. Cảm ơn Võ Minh Lâm cùng với Mai Anh đã hỗ trợ cho cả 3 gia đình nhẹ nhàng chút xíu. Với quyền ưu tiên các bạn dành cho cả 3 gia đình thì ngày hôm nay hy vọng rằng ba con sẽ nhẹ nhàng hơn trong cái thử thách đầu tiên này. Dạ. Chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho Bảo, cho Uyên và cho Minh. Hôm nay chú Linh sẽ cho các con tham gia một trò chơi là liên quan tới bóng, nhưng mà không có đá bóng, không có chuyền bóng, mà di chuyển bóng. Cùng với 3 tình nguyện viên sẵn sàng rồi. Bây giờ trên đầu mình có cái mũ. Cái này mà cái mũ cái gì? Cái tô với cái mũ gì? Tụi con đặt cái bóng ở đây nè. Đó. Tụi con di chuyển vượt qua chướng ngại vật, bỏ vô cái thùng phi trên kia. Đi làm sao mình giữ cân bằng. Và nhớ, mỗi thùng phi tụi con bỏ 10 trái bóng. Đội nào bỏ 10 trái bóng trước, đội đó đưa tay lên. Chú Quyền Linh bấm đồng hồ dừng lại. Kết thúc thử thách 1 cộng với thử thách 2 cộng số thời gian lại. Đội nào có thời gian thấp nhất, đội đó chiến thắng.
Được chưa? Bây giờ chú Quyền Linh sẽ lấy cái đồng hồ ra cho tụi con xem giờ nha. Con số mấy đây? 0 giây. Không. Số mấy Bảo? Dạ số 0. Không hết ha. Rồi số 0 hết nha. Khi nào bắt đầu chú Quyền Linh sẽ bấm đồng hồ. Đội nào làm trước đưa tay lên chú Quyền Linh bấm đồng hồ dừng lại. Ở ngoài kia có ban giám khảo nữa, thành ra không có thể ăn gian được nha. Nhanh nhất có thể. Chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Nhanh lên nào. Di chuyển cân bằng, đừng để bóng rơi, buông tay ra, không có được dính bóng. Vượt qua chướng ngại vật. Đúng rồi đó Bảo. Cố lên. Nhanh chút xíu nữa con. Tội nghiệp nhỏ bước không biết qua nổi không. Rồi qua tới luôn. Đúng rồi con. Rớt bóng là đi vòng về nha. Ôi đi vòng về nha. Ôi trời ơi thui quá. Cố gắng đừng để bóng rơi cho các con. Tới luôn. Ráng lên nào Uyên ơi. Nhỏ con ráng con. Lụm lên. Qua luôn. Cố gắng qua luôn con. Giữ thăng bằng. Vô mạnh vô. Trời ơi tội nghiệp nhỏ. Ok một người. Coi ai về trước đây. Vô. Nhanh. Còn cái cuối cùng ráng đi con. Qua luôn Bảo. Khum xuống. Đúng rồi qua luôn. Hãy vô. Đúng luôn. 2, 4, 6, 8, 9 trúng một cái nữa. Trời ơi. Trời ơi. Mới có khởi động thôi. Đây là tổng số thời gian của 3 đội. Đội em Bảo 3 phút 30 giây. Đội em Minh 3 phút 03 giây. Đội em Uyên. Trời nhỏ con số nó nhỏ quá ta. 2 phút 39 giây. Wow. Số càng nhỏ càng tốt nha con. Như vậy là sau cái trận đầu tiên á là Uyên là đội thấp nhất tạm dẫn đầu. Chúc mừng con. Con vui không? Vui. Con vui đúng không? Vui cười tươi lên nào. Con gái cười cho nó xinh đẹp con. Đúng rồi. Chúc mừng 3 đội nha. Thưa quý vị, đó là thử thách đầu tiên thôi. Và bây giờ chúng ta lại tiếp tục thử thách dành cho MC Mai Anh cùng với Võ Minh Lâm. Cảm ơn Mai Anh với lại Võ Minh Lâm đã giúp cho ba gia đình hoàn thành xuất sắc thử thách đầu tiên. Dạ. Và bây giờ chúng ta vẫn còn thử thách thứ hai. Và thử thách này rất là quan trọng. Sau thử thách này chúng ta sẽ biết được đội nào sẽ bước vào vòng đặc biệt của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Thành ra thử thách này nó quyết định thắng bại của 3 đội đó nha. Dạ. Đây ưu tiên tôi cầm lên tay chưa có lấy được, trừ khi nào các bạn vượt qua thử thách này thôi. Đó, mẫu là như vậy, giống như nè dĩa bánh hỏi nãy. Hình học không gian quá. Đúng rồi, hình học không gian đó. Bây giờ sao mà mình là sếp, mình làm sao mà cái mẫu vậy? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 là xong. Bây giờ mình thi có 1 phút 30 giây thôi. Ít vậy. Đó là quy định của chương trình này. 1 phút 30 giây nó quen thuộc lắm. Làm cái gì cũng trong phút 30 giây thôi. Khoan cho tụi em hội ý, cho tụi em hội ý chút. Hội ý đi. Cái này bây giờ mình không thể một mình làm được. Bây giờ mình phải thông minh lên, mình phải teamwork anh. Để em làm cái đế cho. Em sẽ làm cái đế trước. Đi. Rồi anh đó, làm cái em làm mũi cái nha. đế, anh làm cái mũi xong mình ráp lại. Rồi. Anh làm cái mũi xong cắm chưa? ra. Bây giờ mình làm thử nha. Không có thử nào. 1, 2, 3 bắt đầu. Cố lên. Càng nhanh càng tốt, nhanh nhất có thể. Mình nói các em nhanh nhất có thể được thì mình phải làm nhanh nhất có thể luôn. Làm mẫu cho các em luôn. Đúng rồi. Nhanh lên, chỉ cắm vô thôi mà. Cắm vô nhanh lên. Nhanh hơn nữa mấy anh. Mình nói được, mình làm được. Vậy thì mình phải làm mẫu cho các em đi. Đó, đúng rồi, nhanh lên, nhanh lên. Coi chừng gãy cọng mì nha. Hình học không gian. Ôn lại kiến thức. Cái ông mì dễ gãy quá anh ơi. Trời, xem học hình dở lắm anh ơi. Cố gắng nhanh lên nào. Quyền ưu tiên đang chờ các bạn. Chúng ta đang đến với thử thách dành cho Võ Minh Lâm và Mai Anh để giúp cho 3 gia đình vượt qua thử thách của chúng tôi. Vỗ tay lên nào. Vỗ tay lên nào. Rồi. Cố lên. Gãy. Chuẩn bị đếm ngược nào. Nhanh lên. Nhanh lên, chuẩn bị đếm ngược. Ủa còn không? Cái cuối cùng. Đâu anh cuối cùng đâu? Đây. Ủa. Trời ơi. Chuẩn bị đếm ngược. 5. Chưa. 4. Rồi. 3.
Ủa sao nó kỳ vậy? Từ từ. Sao từ từ nữa? Mời. Thời gian được. Rồi còn một cái nữa, Không có dừng thời gian nữa. Một que nữa. Sao? 3 2 1. Sao? Thắng rồi. Rồi. Đó, các bạn thấy không, nếu như mà không có cái áp lực đó thì chắc chắn các bạn không làm được thời gian như thế. Mà chúng ta cứ từ từ rồi chúng ta thoải mái, chúng ta biết chừng nào mới làm xong việc. Chính chúng ta cũng phải tự đặt ra áp lực cho chính mình để chúng ta vượt qua nó. Đẹp đó, rất đẹp luôn. Rồi, chúc mừng hai bạn. Như vậy là chúng ta lại giúp gia đình tiếp tục với thử thách thứ hai để xem quyền ưu tiên đó là gì. Rút liền. Được giảm 5 chai nước. Yeah. Và bây giờ với quyền ưu tiên đó, Quyền Linh xin mời quý vị và các bạn chúng ta tiếp tục với thử thách cuối cùng trong ngày hôm nay dành cho 3 gia đình trong chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chúng ta đang đến với công đoạn vô cùng quan trọng. Một giai đoạn phải nói là phải quyết tâm tột cùng luôn, quyết liệt luôn nha, thì mới chiến thắng được. Đây là thử thách cuối cùng dành cho 3 con ha. Bảo nè, Minh nè, Uyên nè. Mình phải mạnh mẽ lên chút xíu nữa Uyên nha. Chiến thắng được thử thách này, tụi con sẽ được bước vào vòng trong để rút logo của chương trình. Còn nếu như mà chúng ta không chiến thắng được thì chúng ta vẫn có giải thưởng, nhưng mà phải làm sao chiến thắng được mới là hay nha. Đội nào có thời gian cao nhất, đội đó sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Đội về nhì sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Và đội về nhất sẽ nhận được các bản logo mà không biết bao nhiêu. Vậy thì chúng ta phải quyết liệt. Nhiệm vụ của các con cùng với Võ Minh Lâm, Mai Anh như sau. Đó, bây giờ mình cầm đây 2 cái muỗng hai bên. Đó, mình đi nè. Đó, mình ngậm cái cây này, mình đi băng qua chướng ngại vật. Xong đi tới đó, mình lấy cái banh này, mình bắn vô cái chai kia. Khi nào ngã hết cái chai kia là xong. Đội nào mà ngã trước ít thời gian nhất á thì đội đó có cơ hội chiến thắng lắm nha. Rồi bây giờ thì 3 bạn chúng ta sẽ bài trắng ra bài đen. Nếu đội nào mà thua thì phải thi đầu tiên. Đội nào mà thắng á là thi cuối cùng. Cuối cùng có nhiều kinh nghiệm hơn. Rồi bàn tay trắng bàn tay đen nha. Ai ra là thua là thi đầu tiên đó. 2, 3. Bàn tay trắng, bàn tay đen. Rồi bây giờ con chọn thi trước hay thi sau? Sau. Thi thứ mấy? Thứ cuối. Thứ cuối hả? Có thứ cuối nữa nha. Rồi Quảnh Tù Xì nào. Cái nào thắng là có quyền chọn luôn. Quảnh Tù Xì. Cười mỉm chi rồi. Vậy là con chọn thi thứ mấy? Thứ nhì. Thứ nhì. Vậy là Bảo thi đầu tiên hả con ha? Dạ. Đầu tiên thì nó không có nhiều kinh nghiệm hơn thôi. Nhưng mà chú nghĩ rằng năng lượng vẫn còn ngập tràn trong hai khách mời, đó là họ có thể chơi tốt hơn. Đừng lo lắng gì Bảo nha. Anh ơi, cho em hỏi là em sẽ hỗ trợ cho cái 3 bé luôn hả? Đúng rồi. Dạ. Bây giờ thì Minh với lại Quyên vô trong kia nghỉ đi. Bảo đứng đây. 3 đội hỗ trợ như nhau, không có được ăn gian đội này bỏ đội kia. Chơi này hên xui chứ đâu phải là. Đúng rồi. Vậy thì cũng hên xui. Đúng không? Hết mình. Mình giúp cho 3 đội. Thật ra đội nào hôm nay cũng xứng đáng về nhất hết á. Nhưng mà nó kèm theo hên xui nữa. Dạ đúng rồi. Rồi bây giờ ta chuẩn bị vào vị trí. Anh ơi, kẹp cổ được đúng không? Không kẹp đâu kẹp. Kẹp chỗ nào cũng được hết á. Con trước nha Bảo. Con trước đi thôi, em cuối chứ. Em cuối đi. Anh ơi, lỡ mà rớt dọc đường thì vẫn lụm lên đi. Lụm lên đi tiếp. Dạ. Rồi chuẩn bị. Nè thời gian nè con, thấy chưa? Không nha. Chừng nào xong là chúng ta sẽ bấm đồng hồ dừng lại. 1, 2, 3, bắt đầu. Đó, đi. Trời ơi. Lụm lên con, lụm tại chỗ đó luôn. Đó, Võ Minh Lâm rất là siêu đẳng trong trò chơi này. Rất là cân bằng luôn. Rồi, được cái nào hay cái đó Võ Minh Lâm. Rồi. Băng. Vô. Rồi. Yeah. Ngã một chai anh nè. Ủa kỳ vậy? Chai lụm lên được không? Được, không được. Ráng coi nào. Trời ơi. Quá trời xui rồi. Cái đó mà trúng chắc cũng rất dài chai đó. Canh cho kỹ con. Hay quá. Canh cho kỹ con. Hay quá. 2 chai. Bắn lên có 2 trái banh để chơi có nhiều đạn mình bắn ha.
Đồng hồ vẫn đang chạy. Bắn hết lúc nào chúng ta dừng đồng hồ lúc đó, để xem thời gian nào thấp nhất. Ráng lên, không có được đụng tay vô cái bụng ấy. Tay vô cái bụng ấy. Chơi gian. Bỏ cái tay ra. Rất là rớt nha. Bây giờ 30 giây nữa tôi cho chọi luôn. Ráng đi. Chưa được. 30 giây nữa tôi chọi phải không anh? Chưa được, chừng nào tôi nói chọi là chọi nha. Ráng đi coi. Lụm banh nhiều vô, chuẩn bị chọi nè. Lụm banh nhiều vô. Phút thứ 6 là chúc mình cho chọi luôn nha. Đó. Ráng lên. Lụm banh nhiều vô, tập trung chuẩn bị. 10 giây nữa. 10 giây nữa mình chọi nha. 4 giây nữa. Chọi. Đó. Bắn đi, trời ơi, chọi mà cô trời. Còn 4 chai nữa mà. Gì vậy mấy anh? Liệt ở đâu vậy? Trời ơi. Trời ơi. Rồi còn 2 chai nữa. 2 chai nữa, ráng coi. Yeah! Rồi, thưa quý vị, tôi đã bấm đồng hồ dừng lại rồi. Đội đầu tiên cũng khá vất vả thưa quý vị. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với đội thứ hai, đó là đội của em Nguyên. 1, 2, 3, bắt đầu di chuyển. Đồng hồ đã chạy. Tất cả mọi người đang di chuyển. Chậm chậm thôi con Nguyên. Vẫn giữ được trái nào hay đó con, khỏi lụm đi qua luôn. Con chừng rớt trái kia. Con canh trái kia kìa Nguyên. Đúng rồi. Đó, bước lên đây chụp trái banh liền luôn. Đúng rồi. Canh bắn đó con. Canh coi ngay cái nhóm đông đông người á. Trời ơi. Chạy nhanh về con, chạy nhanh về. Lấy banh lên. Trời ơi. Ráng coi. Hơi cao. Hơi cao quá. Quá cao rồi. Thấp xuống. Thôi, thôi ơi. Ráng đi con. Cố lên. Nhanh lên để đội thứ hai bắn để có thời gian. Khó quá anh ơi. Khó thiệt luôn á. Khó, rất khó. Mới có một chai từ từ nãy giờ. Hay, trời ơi, hay quá. Hên rồi, hên, tới nơi rồi. Chuẩn bị lấm banh đi con. Còn 15 giây nữa. Lụm banh vô, tập trung mình xạ thủ nè. Quyết liệt nào. Lụm banh vô đi con. 2 5 4 3 2 1 chọi. Chọi đi. Lụm banh đây, lụm banh kìa. Mau lên, chọi mau lên. Còn 3 chai nữa. Đứng sau dáng nè. Còn 1 chai đứng ở đây. Trời ơi. Trời ơi. Ông Long ông quăng 3 trái chọi luôn sao không trúng được. Như vậy là Quỳ Linh đã bấm đồng hồ dừng lại quý vị. Một cái cuộc thi rất là quyết liệt luôn. Chúng ta sẽ đến với đội cuối cùng, đó là đội của em Minh. Đây là đội cuối cùng. Chúng ta sẽ biết được đội nào thắng. Cố lên Minh nha. Võ Minh Lâm và Mai Anh cũng đã đổ hết mồ hôi rồi, vắt kiệt sức rồi, nhưng vẫn phải cố gắng hỗ trợ đội cuối cùng. Chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Ngoài sự cố gắng và nỗ lực, trò chơi này nó hên xui nhiều hơn. Đúng rồi Minh, có kinh nghiệm. Rồi lấy 2 trái bóng luôn. Không được rồi con. Hay quá. Vô. Hay quá trời ơi, hay hơn chú có ơi. màu sáng rồi. Ơi. Trời ơi, sao mà nó xuyên qua mấy cái kẻ trai hay dữ vậy trời. Vô. Có cố gắng. Hay lắm Minh. Vấn đề là có rớt chai nào không nào? Không được rồi. Canh cho nó ngay chút xíu con. Trời ơi, vậy mình không trúng chai nào hết trơn. Lụm banh nhiều vô. Anh thử đi. Trời ơi.
Ây, thật là lo lắng á mà. Cố lên nào. Nãy giờ mình mới có ngã được 2 chai à. 2 3 chai, 4 chai. Em tiếp mình cho. Tiếp luôn. Hay quá. Hay quá. Hết rồi. Sao Đây, con mưa trời lại sáng rồi. Hay quá. Ráng lên. Trời ơi, ráng đi, lụm banh. Còn 20 giây nữa mình sẽ được chọi. Lụm hết banh mau lên. Lụm banh đi, nhanh lên. Mấy trái này còn ít quá anh ơi. 15 giây nữa. Còn 4 chai. Thôi rồi, bắn hết nổi rồi. Rồi, chọi đi anh ơi. 5 4 3 2 1. Chọi đi con. Trời ơi. Ôi nó chọi vậy mà. Chọi vậy cuốn ngã luôn. Vô. Còn 2 chai nữa. Ráng lên nào. Nhanh lên. Còn 2 chai. 1 chai. Trời ơi, vô. Hay quá. Tất cả đã xong rồi quý vị. Ây cha. Như vậy là quý vị thấy rằng trong cuộc thử thách bao giờ cũng có sự may mắn của nó cả. Tôi không biết đội nào may mắn nhiều hơn đây. Đồng hồ của em Minh cũng đã dừng lại. Bây giờ chúng ta sẽ tổng kết xem thời gian của đội nào là thời gian thấp nhất. Mời quý vị. Cuộc vui cũng đã trôi qua. Bây giờ đã đến lúc chúng ta hồi hộp chờ đợi kết quả. Cho dù kết quả thế nào đi nữa thì chú Quyền Linh phải công nhận sự nỗ lực của các con, cố gắng để giành cái suất vào rút logo của chương trình. Nhưng mà chú hay nói là trong thử thách bao giờ cũng vậy, cũng cần một sự may mắn. Nếu ai mà không được vào vòng rút logo thì xem như mình kém may mắn chút xíu đi. Mình đã cố gắng hết sức mình rồi. Cảm ơn những giọt mồ hôi của Võ Minh Lâm với lại Mai Anh đã hỗ trợ hết sức mình cho cả 3 đội. Các bạn đã cố gắng hết sức mình, không ai có thể trách các bạn điều gì cả. Cảm ơn những sự cố gắng đó. Cho một tràng pháo tay dành cho 2 khách mời chúng tôi. Thời gian nào thấp nhất sẽ được bước vào bên trong. Thời gian thấp nhì sẽ được nhận 20 triệu đồng. Thời gian cao nhất sẽ nhận được 15 triệu đồng. Thời gian cao nhất là 10 phút 33 giây. Thời gian thấp nhì là 9 phút 17 giây. Thời gian thấp nhất là 9 phút 15 giây. Hơn nhau có 2 giây thôi. Đó, các con thấy không? Thời gian rất là quan trọng. Chỉ cần 1 giây đến 2 giây. Nếu chúng ta thiếu tập trung trong 1-2 giây đó, chúng ta không may mắn trong 1-2 giây đó, đôi khi số phận sẽ thay đổi. Chính vì thế nên trong cuộc sống chúng ta phải chớp lấy thời cơ. Nếu có cơ hội, bằng mọi giá, bằng mọi cách chúng ta phải chinh phục được cơ hội đó. Tập trung hết sức mình khi mà chúng ta được cơ hội nào đó. 1 giây cũng đem về chiến thắng cho chúng ta. Đó là giá trị của thời gian. Các con hiểu chưa? Dạ. Sau này các con lớn lên, các con hãy xem thời gian là quan trọng. Phấn đấu, phải đặt cho mình một mục tiêu và chinh phục thời gian. Đội về 3 sẽ nhận được giá trị giải thưởng 15 triệu đồng. Đó chính là đội của em. Em Bảo. Ông ngoại biết đúng không? Bởi vì thời gian của em Bảo cho ông ngoại mượn video đi. Sao ông ngoại biết nè? Vậy gì mình thấy thì mình biết rồi. Biết rồi đúng không? Tại sao? Thì coi như là nó kém may mắn chứ sao. Thi đầu tiên đúng không? Đúng. Thành ra thời gian nó hơi dài chút xíu, chưa có kinh nghiệm. Rồi. Mình được 15 triệu đồng. Thì theo ông ngoại chúng ta sẽ làm gì? Thì về lo cho cháu nó ăn học. Lo cho ăn học. 15 triệu đồng đối với mình bây giờ nó như thế nào hả ông ngoại? Dạ quý dữ lắm đó quý. Quý dữ lắm. Dạ. Để lo cho cháu nó ăn học, mua cho nó chiếc xe cho nó chạy nó đi học. Cái xe nhà quá tệ. Bảo mơ ước được cái xe hả? Dạ. Mơ ước được xe gì con? Dạ xe đạp điện. Xe đạp điện hả? Rồi. Bây giờ đầu tiên là mình sẽ nhận được 15 triệu đồng đó ha. Có một số tiền đó cũng đủ để trang trải một thời gian bớt khó khăn cho ngoại bà ngoại ha. Dạ. Rồi ước mơ xe đạp điện, chúc mình tính tiếp. Đội thứ hai là đội về nhì sẽ nhận được 20 triệu đồng. Đó là đội của em Minh hay là em Uyên?
Hai đội chỉ trên nhau có 2 giây thôi. 2 giây. Uyên con muốn về thứ mấy? Thứ mấy cũng được. Còn Minh, con muốn nhận 20 triệu hay là bước vào vòng rút logo? Cái gì cũng được. Cái gì cũng được. Thật ra các con còn quá nhỏ để cảm nhận tất cả mọi thứ. Cái gì cũng được, sao cũng được. Cái đó là một trong những cái lời có thể động viên chúng ta thôi. Nhưng trong cuộc sống chúng ta cần phải có mục đích của mình, cần có một mơ ước để chúng ta hướng tới. Các con phải đặt cho mình một mục tiêu nào đó để mình phấn đấu, chứ không thể bước ra đời rồi mình nói sao cũng được, muốn cái gì cũng được. Ha các con ha. Đây là một thử thách nó cũng nhẹ nhàng so với các con thôi. Rồi con lớn chút xíu nữa con sẽ thấy được điều đó. Về nhất trong ngày hôm nay với thời gian 9 phút 15 giây, đó chính là đội của em. Em Minh, chúc mừng. Em Minh. Như vậy là đội em Uyên sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Chú thấy em Minh nói rằng sao cũng được, nhưng mà khi chiến thắng thì Minh thở phào nhẹ nhõm. Má Hai cảm nhận thế nào? Dạ mừng á. Tại sao chị lại khóc? Tại vì có chiếc xe cho nó đi học à. Chiếc xe gì? Xe đạp điện. Minh ơi, sao con khóc vậy Minh? Nói cho chú nghe nào, tại sao lại khóc? Con vui mừng hay con buồn điều gì hả Minh? Dạ vui. Vui hả? Con có tin là mình sẽ chiến thắng không Minh? Minh ơi, chú hỏi con kìa. Con trả lời cho chú biết, cho mọi người biết đi con. Con có tin là mình chiến thắng không? Minh à, Có. Minh là đàn ông, mình phải mạnh mẽ lên Minh ha. Cuộc sống này rất là khó khăn, ngay cả những người giàu cũng khóc nữa mà. Những người giàu họ cũng khó khăn nữa, chứ không phải là những người mà khó khăn là ta khó khăn đâu. Nhưng mà mình đàn ông, mình phải mạnh mẽ lên. Đó là bản lĩnh đầu tiên. Con phải chinh phục được nó Minh nha. Dạ. Mình phải ăn nói mạnh mẽ lên. Chú Võ Minh Lâm với cô Mai Anh cũng sẽ chút xíu tâm sự với con điều đó. Đàn ông mình không thể là cứ gầm gì rồi không có nói không năng gì hết con nha. Thích cái gì nói đó, thích cái gì làm, đam mê là phải làm. Rồi thể hiện sức mạnh nào. Yeah. Đó. Đúng rồi. Rồi mình sẽ dám ăn, dám nói, dám làm đúng không? Dạ. Hứa với chú nha. Dạ. Dạ con nói con hứa lớn lên. Dạ, con hứa. Con hứa. Đó, Yeah. đúng rồi. Cười lên. Còn Uyên, con sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Con thấy sao? Vui. Con vui đúng không? Ông ngoại, 20 triệu mình sẽ làm gì? Thì cũng về sửa, thứ nhất là sửa cái nhà, thứ hai còn dư lại để dành dụm cho cháu đi học. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được thử thách. Và chúc mừng cả ba đội. Bây giờ thì chúng ta sẽ đến với vòng thử thách dành cho gia đình em Minh, để xem em Minh sẽ rút được bao nhiêu logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Xin mời. Chúng ta đang đi đến hồi kết của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt ngày hôm nay. Đó là tìm được bao nhiêu logo do ba người này đây. Nếu chúng ta thực hiện cái thử thách này càng sớm thì chúng ta sẽ có nhiều logo. Nếu từ 1 phút 30 giây chúng ta sẽ có 8 logo luôn, có nhiều rút nhiều. Nếu trong 2 phút mình sẽ được 6 logo. Nếu trong 3 phút thì mình sẽ được 3 logo. 4 phút trở lên mình được 2 logo. 6 phút trở lên đến 10 phút mình được 1 logo. Mà qua 10 phút là mình không có được logo nào hết. Cái quan trọng là qua 10 phút đó nha. Nhiệm vụ các bạn là gì? Tìm bóng trong 2 cái thao bột này, không được dùng tay. Mình thổi, sau khi nào có bóng mình mới lấy. Dạ. Mình lấy, mình vượt qua chướng ngại vật, bỏ vô cái ly cam, thổi nó bay qua cái ly xanh là xong. Thấy nhiệm vụ vậy thôi chứ khó đó. Sẵn sàng chưa? Nhưng mà nếu rớt xuống đất thì mình lụm lên thổi lại. Đúng rồi, đúng rồi. Có quyền lụm luôn. Đó. Nhưng mà lụm cái này, thổi cái này rồi lấy hết bóng đi nó nhiều lắm á. Khỏi lụm cũng được. Nào, bây giờ mình tính bằng giây đó nha. Dạ. Chuẩn bị 1, 2, 3, bắt đầu. Trời ơi, 2, 3, bắt đầu. Trời ơi. Trời ơi. Đó, nó ra bóng rồi đó. Đúng rồi. Để vô ly màu cam, thổi qua ly màu xanh. Đó, đúng chính xác. Không được. Chạy về đi, chừng nào để đây hồi chừng nào dư rồi lấy, chừng nào xong hết 3 bóng mà tính tiếp. Đó,
Không được, không được. Chạy về lấy. Chạy về tìm bóng. Không được. Đúng rồi. Không được luôn, chạy về đi. Trời ơi, thổi mạnh mẽ như vậy. Người ta thổi xa cái mặt ra chứ thổi đưa cái mặt lên thì chết rồi. Mặt Võ Minh Lâm đẹp trai quá. Rồi, được rồi. Không được, chạy tiếp. Trời ơi, thổi xa cái mặt ra. Ai cái gì vậy Minh Lâm? Quá em ơi. Còn 2 4 5 cái ly nữa. Còn 5 cái ly nữa. Còn 5 cái ly nữa. Lụm móng ở đây. Đẩy sát xíu nữa, thổi đi. Vô. Đây còn 3 cái ly, 4 cái ly nữa. Còn 4 cái nữa. 5 cái nữa. Trời ơi, đẩy sát luôn vậy. Ráng lên. Cố lên nào, chạy lên. Ráng lên. Mạnh mẽ lên. Xong rồi. Yeah. Xong rồi. Đẹp quá. Bây giờ lấy nước này mình rửa mặt luôn đi. Thưa quý vị, đồng hồ đã dừng lại 3 phút 15 giây. Có nghĩa là gia đình của em Minh sẽ nhận được 3 logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Chú Quyền Linh nghĩ rằng bắt đầu từ ngày hôm nay, cuộc sống gia đình của em Minh với dì Hai sẽ đỡ hơn rất nhiều. Hy vọng rằng sau 3 cái tấm logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt, gia đình chúng ta sẽ đỡ vất vả hơn, có thêm một số kinh phí để sửa lại cái mái nhà mà Quyền Linh thấy rằng nó trống trước hụt sau. Thật ra thì nhìn rất là xót. Trong gia đình có 5 người ở đó, bà nè, dì Hai nè, Minh nè, con dì Hai nè, ông xã nữa. Ông xã đi làm lâu lâu mới về. Lâu mới về. Dạ. Ông không có hiểu được mưa thế nào, gió thế nào, đúng không? Mong rằng có chiếc xe đạp điện cho Minh đi học nữa, đúng không? Hy vọng như vậy. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với 3 logo. Mời dì Hai chọn. Dạ, số 1. Số 1. Dạ. Mở số 1. Mỗi logo sẽ có số tiền tùy thuộc vào sự may mắn của gia đình. Số 1. Mời dì Hai qua đây. Mấy anh phụ dì Hai rút coi. Để xem mình logo đầu tiên mình có nhiêu. Rút đi mấy anh với dì Hai. Dạ rồi, em một tay, dì Hai một tay nha. Mỗi người một tay. 1. Từ 1 số 0. 1 số 0. 2 3. Ống thép hoa sen bền vững đến tương lai. Giá trị giải thưởng là 6 số 0. 7 số 0. 7 số 0. Và rút. Ống thép hoa sen bền vững đến tương lai, 10 triệu đồng. Dẫu sao thì 10 triệu đồng này nó cũng làm vơi đi có khó khăn của gia đình chúng ta. Dạ. Dì Hai đi bán vé số ngày được nhiêu tiền? Đại lý cho 220 thì được 220. Còn nếu mà cho 250 thì được có 240 à. Phải nuôi 4 người trong gia đình vậy đó hả? Dạ. Rồi 10 triệu này nó đỡ vất vả hơn ha. Chúc Dạ. mừng dì Hai. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chọn tiếp một bảng nữa. Đó, dì Hai với Lê mấy nhỏ bàn đi. Bảng số mấy? Nãy nó bảng số mấy? 3. Số 3. Số 3 hả? Quyết định không? Rồi số 3. Mở luôn số 3. Coi nhiêu. Võ Minh Lâm với lại Minh qua đây coi. Hồi hộp quá đi à. Hai chú cháu mình nha, cùng rút bảng nha. Võ Minh Lâm, cái chữ Minh lót ở giữa Lâm đó. Con liên quan với chú Võ Minh Lâm đó con. Hoa Sun Home, hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng nội thất. 6 số 0. Để hít thở các anh ơi. 7 số 0. 7 số 0 rồi, cậu đoán được bao nhiêu hả? Cậu đoán số mấy nữa? Số 2. Số 2 hả? Số 2 không anh? Số 2. Thấy số 2 rồi, chúc mừng. Phong cưỡi 20 triệu đồng. Được 30 rồi. Dạ. Cả nhà về đây. Đó. 30 rồi hen. Có 30 triệu rồi. Chị Hai sẽ làm gì với số tiền 30 triệu này?
Chứ cũng chưa biết, nhưng mà trước tiên phải mua chiếc xe đạp cho nó trước, rồi còn dư phải tính tiếp. Rồi bây giờ chúng ta chọn logo thứ 3. Nào mình chọn đi. Mình số mấy con? Con Đó. số 7 đi, số tháng sinh của cô Mai Anh đó con. Dạ con chọn số 7. Số mấy? Số 7. Ủng hộ gia đình. Số 7. Số 7. 7. Số 7. Mở số 7. Bây giờ là cả 4 người mình chắc là phải cùng chạm tay vào tấm bảng. Qua đây hết. Số này có xây nhà được hay không? Sửa nhà được hay không? Dạ dì Hai qua đây Dì Hai luôn. qua đây dì Hai. Để em cầm cho, em cầm phụ cho. Cùng chạm tay nha, cùng chịu sức mạnh nha. Nào. Chậm chậm đấy con, chậm chậm đấy con. Tôn Hoa Sen máy ấm gia đình Việt. 3 số rồi, 6 số rồi. Không rồi. 7 số 0. 7 số 0 rồi. Trời ơi. Kiệt rồi. Khó rút quá. 40 triệu đồng thưa quý vị. Đây dì Hai ơi, em cầm phụ cho nha. Sao dì Hai? 40 triệu. Như vậy là với 3 logo chúng ta có 70 triệu đồng. Được chưa? Quá nhiều à. Hả? Quá nhiều hả? Trời ơi, sửa lại nhà nha. Bao lâu rồi Hai chưa sửa lại nhà nè? Cái nhà đó hồi đó là nhà tình thương á. Nhà tình thương. Dạ. Bây giờ về sửa cái nhà này đặt tên là nhà tình yêu nha. Tình yêu của mái ấm gia đình Việt với mình ha. Dạ dạ. Nhà tình thương nó bung hết trơn rồi, nó tan nát hết trơn rồi. Dạ. Giờ mình làm ngôi nhà tình yêu. Dạ. Để nhớ về mái ấm gia đình Việt. Dạ. Nhớ ngày hôm nay gặp Võ Minh Lâm, Dạ. gặp Mai Anh, Dạ. gặp Quyền Linh. Chú Quyền Linh thấy trên truyền hình mỗi ngày. Phải không? Dạ. Rồi chúc mừng gia đình của Minh nhận được giá trị giải thưởng là 70 triệu đồng. Và bây giờ chúng tôi xin mời cả 3 gia đình bước ra đây để nhận giá trị giải thưởng của chương trình. Mái ấm gia đình Việt tiếp tục lan tỏa những tình yêu thương của tất cả mọi người dành cho những gia đình đang gặp khó khăn, đặc biệt là những trẻ em không may bị mất cha mất mẹ. Và ngày hôm nay chúng tôi cảm giác rất là ấm lòng khi được chia sẻ điều đó với cả 3 gia đình. Và hiện giờ trên hình ảnh quý vị đang xem cũng đang có hiện lên tài khoản của cả 3 gia đình nha quý vị. Quý vị có thể chia sẻ với chúng tôi bất kỳ một thông tin nào, động viên cũng được, và có thể chia sẻ một phần quà nào đó mà quý vị có thể gửi về cho gia đình, từng gia đình nha quý vị. Còn bây giờ chúng ta sẽ nhận giá trị giải thưởng của 3 gia đình. Mời Mai Anh. Ngày hôm nay thì bảo là mình đứng thứ 3 đúng không? Mình sẽ nhận được một phần quà của mái ấm gia đình Việt từ chương trình là 15 triệu đồng trao tặng cho gia đình của mình. Và ngày hôm nay thì cô Mai Anh cũng có một chút phần quà gửi cho con. Và chúc con sẽ học giỏi hơn nữa và đạt được ước mơ sẽ trở thành giáo viên trong tương lai nha. Dạ cảm ơn cô. Với lại bạn Quyên nữa. Vì bạn Minh ngày hôm nay là mình về nhất rồi, mình rất là nhiều quà đúng không? Mình sẽ chia sẻ quà cho 2 bạn. Ngày hôm nay chưa có giành được giải đặc biệt ha. Cô sẽ trao một phần quà nho nhỏ cho Quyên. Chúc con gái ngày càng xinh đẹp hơn và học giỏi hơn nữa nha. Và nhớ là sẽ lo cho ông bà của mình nhé. Cảm ơn cô. Rồi. Và đội của con với cô chú là về nhì. Chú sẽ gửi bản tiền tượng trưng cho ông ngoại với con. Số tiền là 20 triệu đồng. Rồi chúc con mau ăn chóng lớn nè, lúc nào cũng vui vẻ, khỏe mạnh bên ông ngoại, bà ngoại và những người thân yêu của mình. Và hôm nay chú sẽ thực hiện ước mơ của Bảo của mình. Không cần phải dùng đến số tiền của chương trình đâu. Chú sẽ tặng cho mỗi con Bảo, Binh và Quyên mỗi bạn một chiếc xe đạp điện. Chịu không? Bên cạnh đó bởi vì ông bà của mình cũng đã lớn tuổi rồi, tiền thì mình cũng sẽ không có phải là quá lớn để mình có thể sửa nhà hay là mình có thể làm những chuyện mà mình ước mơ lớn hơn nữa. Cho nên là bên cạnh số tiền đó, vừa có thể xây nhà, vừa có thể lo cho các con có thêm một cái phần ăn thật là dinh dưỡng để các con có thể học giỏi hơn, có thể lực tốt hơn. Chú sẽ góp sức của mình để cho mỗi bạn nào cũng sẽ được học từ lớp 5, lớp 6 đến lớp 12 luôn. Chú sẽ lo tiền cho các bạn đi học. Quá tuyệt vời. Con vui không Quyên? Dạ vui. Bây giờ là từ đây tới lớp 12 chú sẽ lo tiền cho các con nè, Bảo, Minh với Quyên nè, được học, đi học đến chốn nha. Nhưng mà chú hứa, chú nói trước á là nếu như mà mình bỏ học giữa chừng là chú sẽ không đóng tiền học nữa. Đồng ý không? Dạ đồng ý. Phải ráng, ít nhất là tới lớp 12.
Dạ con cảm ơn chú Võ Minh Lâm rất là nhiều. Cảm ơn con. Dạ cảm ơn chú Võ Minh Lâm. Ráng học giỏi nha các con. Con cảm ơn cậu Võ Minh Lâm. Ngoan, giỏi, ráng học nha. Thật ra thì tất cả mọi người đều ấm lòng với những gì mà Mai Anh cùng với Võ Minh Lâm dành cho ba đứa nhỏ ngày hôm nay. Thật là tuyệt vời. Bắt đầu từ ngày hôm nay, ba con mỗi đứa sẽ có một chiếc xe đạp điện để đến trường. Tụi con sẽ khỏi phải lo tiền học từ đây đến lớp 12. Gia đình ông ngoại, bà ngoại, dì đỡ lo nhiều hơn các con. Điều đó là một điều mà chú nghĩ rằng trên cõi đời này rất là nhiều người mơ ước. Và các con ngày hôm nay đã gặp được điều may mắn đó. Chúc mừng các con. Hãy nhớ đến giây phút này. Hãy phấn đấu, hãy mạnh mẽ lên, hãy cố gắng lên, hãy nỗ lực nhiều hơn nữa các con nha. Đến một ngày nào đó các con khôn lớn, thành đạt, con hãy nhớ ngày hôm nay các con đã từng tham gia chương trình và nhớ các cô các chú như vậy là được rồi. Hãy cười lên, bước tiếp một chặng đường rất dài luôn con nha. Chúc mừng các con. Và bây giờ sẽ là phần quà đặc biệt dành cho em Minh. Một hoàn cảnh vô cùng khó khăn thưa quý vị. Cha không có, mẹ không có, với một mái nhà gần như trống trước hụt sau, không có còn gì hết trơn á. Thậm chí cái giường nằm thậm chí nó còn muốn sập nữa. Và mưa gió không biết đục ở đâu. Rồi cái phòng học tập của Minh chắc nó ướt hết trơn rồi. Chú hy vọng là ngày hôm nay với món quà của chương trình 70 triệu đó, dì hai sẽ sửa lại mái nhà, sửa lại cái chỗ học tập cho Minh, để Minh có thể có điều kiện học hơn, đỡ ướt lem chữ đời ha. Chúng tôi xin mời tiến sĩ Nguyễn Quốc Cường, hiệu trưởng trường Đại học Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương sẽ trao số tiền 70 triệu đồng cho gia đình của em Minh. Cảm ơn chú. Thưa quý vị khán giả, thưa anh Quyền Linh, thì hôm nay thì trường cũng rất hân hạnh là tạo điều kiện cho ekip quay cái chương trình này tại khuôn viên trường Đại học Thủ Dầu Một. Thì chúng tôi cũng rất là xúc động khi cũng theo dõi ngày hôm qua hôm nay, cũng bắt gặp rất là nhiều cái hoàn cảnh khó khăn. Thì trước hết thì thay mặt cho tập thể lãnh đạo trường thì xin chúc mừng các gia đình hôm nay đã chiến thắng trong cái cuộc chơi này, và cũng như là mong các gia đình nỗ lực vượt qua khó khăn. Thì nhân đây thì chúng tôi cũng muốn từ chương trình này nó cũng lan tỏa ra những cái lòng yêu thương ở trong toàn xã hội. Chúng ta hãy cùng tay góp sức để chia sẻ những khó khăn với những cái cuộc đời có nhiều bất hạnh. Trường cũng quyết định là tặng cho mỗi gia đình 5 triệu đồng. Wow, tuyệt vời. Cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Quốc Cường, hiệu trưởng trường Đại học Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương. Như vậy là mỗi gia đình chúng ta lại có thêm 5 triệu đồng nữa. Quá tuyệt vời. Hôm nay là một ngày rất đẹp. Các con phải nhớ cái ngày này. Và các con hãy tự tin rằng xung quanh chúng ta còn rất là nhiều điều tốt đẹp. Hãy nhớ lấy, hãy cố gắng hơn nhiều các con nhé. Một lần nữa thì chúc mừng cho cả ba gia đình ngày hôm nay. Tuyệt vời. Thưa quý vị, chúng ta vừa trải qua một thời gian vô cùng nhiều cảm xúc quý vị. Tất cả những cung bậc cảm xúc, những giọt nước mắt, những niềm vui, những hạnh phúc đều lan tỏa trong chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Hãy chia sẻ điều này. Tôi nghĩ rằng trong cuộc sống vẫn còn rất nhiều hoàn cảnh khó khăn. Hãy đến với chúng tôi Mái Ấm Gia Đình Việt để được lan tỏa, để được yêu thương và được chia sẻ. Cảm ơn tất cả những mạnh thường quân. Đặc biệt là cảm ơn hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sơn Home đồng hành với chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện, được phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Quốc Cường, cảm ơn tất cả các nghệ sĩ Võ Minh Lâm, Mai Anh, và chúc cho chúng ta thật nhiều sức khỏe. Cảm ơn những giọt mồ hôi các bạn đã làm thành công trong ngày hôm nay, tuyệt vời làm sao. Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và bình an. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Hoa Sơn Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Mái ấm gia đình, vẹn nguyên con không